Mukbang Ayam. Rebus Sambal Pedass. Hello bà con, lại thèm gà trây luộc lại hột vịt lộn. Thấy mọi người hỏi công thức nước chấm nhiều quá, nay mình sẽ chia sẻ công thức nha. Cho 1 muỗng muối, nửa muỗng bột ngọt, 4 muỗng đường, 1 muỗng tiêu. Mọi người dùng tắt nó sẽ ngon hơn chanh nhiều. Mình sẽ cho tầm 4 đến 5 quả, quay tay cho nó mịn ra, cho thêm ớt và lá chanh, thêm 1 muỗng sữa đặc, quánh cho nó bung bọt lên. Chấm hột vịt lộn thì khỏi bỏ lá chanh, nó ngon xuất sắc luôn mọi người. Vô. Vô. Wow. Wow, cục mẹ to chà bá vậy trời. Ừ. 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 Ngon quá. Wow. Ừ. Wow. Vô. Wow.